Tôi là thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Các cơ hội phát tài đang đến với tôi. Tiền bạc là gốc rễ của niềm vui và sự thoải mái. Tiền bạc tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống của tôi. Tôi bình an khi có nhiều tiền. Tiền mở rộng cơ hội trong cuộc sống của tôi. Tôi đang trở nên thịnh vượng hơn mỗi ngày. Tôi xứng đáng có một cuộc sống giàu có, hạnh phúc và thịnh vượng. Tôi càng tập trung vào niềm vui, tôi càng kiếm được nhiều tiền. Tôi càng đóng góp nhiều giá trị, tôi lại càng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn có đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của mình. Khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi mở rộng mỗi ngày. Tôi rất vui khi thanh toán các hóa đơn của mình vì những tiện ích chúng cung cấp cho tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền đã đến trong cuộc đời của tôi. Tôi là thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Các cơ hội phát tài đang đến với tôi. Tiền bạc là gốc rễ của niềm vui và sự thoải mái. Tiền bạc tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống của tôi. Tôi bình an khi có nhiều tiền. Tiền mở rộng cơ hội trong cuộc sống của tôi. Tôi đang trở nên thịnh vượng hơn mỗi ngày. Tôi xứng đáng có một cuộc sống giàu có, hạnh phúc và thịnh vượng. Tôi càng tập trung vào niềm vui, tôi càng kiếm được nhiều tiền. Tôi càng đóng góp nhiều giá trị, tôi lại càng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn có đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của mình. Khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi mở rộng mỗi ngày. Tôi rất vui khi thanh toán các hóa đơn của mình vì những tiện ích chúng cung cấp cho tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền đã đến trong cuộc đời của tôi. Tôi là thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Các cơ hội phát tài đang đến với tôi. Tiền bạc là gốc rễ của niềm vui và sự thoải mái. Tiền bạc tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống của tôi. Tôi bình an khi có nhiều tiền. Tiền mở rộng cơ hội trong cuộc sống của tôi. Tôi đang trở nên thịnh vượng hơn mỗi ngày. Tôi xứng đáng có một cuộc sống giàu có, hạnh phúc và thịnh vượng. Tôi càng tập trung vào niềm vui, tôi càng kiếm được nhiều tiền. Tôi càng đóng góp nhiều giá trị, tôi lại càng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn có đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của mình. Khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi mở rộng mỗi ngày. Tôi rất vui khi thanh toán các hóa đơn của mình vì những tiện ích chúng cung cấp cho tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền đã đến trong cuộc đời của tôi. Tôi là thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Các cơ hội phát tài đang đến với tôi. Tiền bạc là gốc rễ của niềm vui và sự thoải mái. Tiền bạc tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống của tôi. Tôi bình an khi có nhiều tiền. Tiền mở rộng cơ hội trong cuộc sống của tôi. Tôi đang trở nên thịnh vượng hơn mỗi ngày. Tôi xứng đáng có một cuộc sống giàu có, hạnh phúc và thịnh vượng. Tôi càng tập trung vào niềm vui, tôi càng kiếm được nhiều tiền. Tôi càng đóng góp nhiều giá trị, tôi lại càng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn có đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của mình.
khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi mở rộng mỗi ngày. Tôi rất vui khi thanh toán các hóa đơn của mình vì những tiện ích chúng cung cấp cho tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền đã đến trong cuộc đời của tôi. Tôi là thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Các cơ hội phát tài đang đến với tôi. Tiền bạc là gốc rễ của niềm vui và sự thoải mái. Tiền bạc tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống của tôi. Tôi bình an khi có nhiều tiền. Tiền mở rộng cơ hội trong cuộc sống của tôi. Tôi đang trở nên thịnh vượng hơn mỗi ngày. Tôi xứng đáng có một cuộc sống giàu có, hạnh phúc và thịnh vượng. Tôi càng tập trung vào niềm vui, tôi càng kiếm được nhiều tiền. Tôi càng đóng góp nhiều giá trị, tôi lại càng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn có đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của mình. Khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi mở rộng mỗi ngày. Tôi rất vui khi thanh toán các hóa đơn của mình vì những tiện ích chúng cung cấp cho tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền đã đến trong cuộc đời của tôi. Tôi là thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Các cơ hội phát tài đang đến với tôi. Tiền bạc là gốc rễ của niềm vui và sự thoải mái. Tiền bạc tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống của tôi. Tôi bình an khi có nhiều tiền. Tiền mở rộng cơ hội trong cuộc sống của tôi. Tôi đang trở nên thịnh vượng hơn mỗi ngày. Tôi xứng đáng có một cuộc sống giàu có, hạnh phúc và thịnh vượng. Tôi càng tập trung vào niềm vui, tôi càng kiếm được nhiều tiền. Tôi càng đóng góp nhiều giá trị, tôi lại càng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn có đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của mình. Khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi mở rộng mỗi ngày. Tôi rất vui khi thanh toán các hóa đơn của mình vì những tiện ích chúng cung cấp cho tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền đã đến trong cuộc đời của tôi. Tôi là thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Các cơ hội phát tài đang đến với tôi. Tiền bạc là gốc rễ của niềm vui và sự thoải mái. Tiền bạc tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống của tôi. Tôi bình an khi có nhiều tiền. Tiền mở rộng cơ hội trong cuộc sống của tôi. Tôi đang trở nên thịnh vượng hơn mỗi ngày. Tôi xứng đáng có một cuộc sống giàu có, hạnh phúc và thịnh vượng. Tôi càng tập trung vào niềm vui, tôi càng kiếm được nhiều tiền. Tôi càng đóng góp nhiều giá trị, tôi lại càng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn có đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của mình. Khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi mở rộng mỗi ngày. Tôi rất vui khi thanh toán các hóa đơn của mình vì những tiện ích chúng cung cấp cho tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền đã đến trong cuộc đời của tôi. Tôi là thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Các cơ hội phát tài đang đến với tôi. Tiền bạc là gốc rễ của niềm vui và sự thoải mái. Tiền bạc tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống của tôi. Tôi bình an khi có nhiều tiền. Tiền mở rộng cơ hội trong cuộc sống của tôi.
Tôi đang trở nên thịnh vượng hơn mỗi ngày. Tôi xứng đáng có một cuộc sống giàu có, hạnh phúc và thịnh vượng. Tôi càng tập trung vào niềm vui, tôi càng kiếm được nhiều tiền. Tôi càng đóng góp nhiều giá trị, tôi lại càng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn có đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của mình. Khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi mở rộng mỗi ngày. Tôi rất vui khi thanh toán các hóa đơn của mình vì những tiện ích chúng cung cấp cho tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền đã đến trong cuộc đời của tôi. Tôi là thỏi nam châm thu hút tiền bạc. Tôi thu hút tiền mọi lúc, mọi nơi. Tôi thu hút tiền ngay cả khi tôi đang ngủ. Các cơ hội phát tài đang đến với tôi. Tiền bạc là gốc rễ của niềm vui và sự thoải mái. Tiền bạc tạo ra tác động tích cực đến cuộc sống của tôi. Tôi bình an khi có nhiều tiền. Tiền mở rộng cơ hội trong cuộc sống của tôi. Tôi đang trở nên thịnh vượng hơn mỗi ngày. Tôi xứng đáng có một cuộc sống giàu có, hạnh phúc và thịnh vượng. Tôi càng tập trung vào niềm vui, tôi càng kiếm được nhiều tiền. Tôi càng đóng góp nhiều giá trị, tôi lại càng kiếm được nhiều tiền hơn. Tôi luôn có đủ tiền để đáp ứng nhu cầu của mình. Khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi mở rộng mỗi ngày. Tôi rất vui khi thanh toán các hóa đơn của mình vì những tiện ích chúng cung cấp cho tôi. Tôi biết ơn tất cả những gì tôi đang có. Tôi biết ơn tất cả số tiền đã đến trong cuộc đời của tôi.